Sàn giao dịch bất động sản Trung Anh chào bán ô đất thổ cư phường Cao Xanh, tỉnh Quảng Ninh, hướng Tây Bắc, diện tích 100,2 m², ngang 5 m, sâu 20,04 m, đường rộng 4 m, pháp lý, sổ hồng ô đất nằm trong khu dân cư làng Công An, cách đường Cao Hà chỉ 200 m, giao thông thuận tiện, ô tô vào tận nơi, khu vực dân cư hiện hữu, an ninh tốt, môi trường sống trong lành, phù hợp xây nhà ở lâu dài hoặc đầu tư, đất vuông vắn, bằng phẳng, hạ tầng hoàn thiện, bán kính 300 m tiếp cận đầy đủ tiện ích, trường học, chợ, bệnh viện K67, Ủy ban Nhân dân, khu đô thị Nidaco, vị trí tiềm năng, pháp lý rõ ràng, cơ hội tốt cho người mua ở thực và nhà đầu tư. Quý khách hàng có nhu cầu tìm hiểu thêm xin vui lòng liên hệ. Sàn giao dịch bất động sản Trung Anh, địa chỉ lô B10, ô15, khu đô thị Cao Xanh Tha, phường Cao Xanh, Quảng Ninh, hotline 038 889 8888.